Xin kính chào quý vị. Theo số liệu thống kê từ Hải quan Việt Nam, tháng 9 năm 2025, xuất khẩu cá tra Việt Nam đạt 181 triệu đô la Mỹ, tăng 5% so với cùng kỳ năm ngoái. Tính chung 9 tháng đầu năm, giá trị xuất khẩu đạt gần 1,6 tỷ đô la, tăng 9% so với năm 2024. Kết quả này cho thấy, mặc dù thị trường quốc tế còn nhiều biến động, nhưng ngành xuất khẩu cá tra vẫn tăng trưởng ổn định. Trong nhóm thị trường chủ lực, Trung Quốc và Hồng Kông tiếp tục giữ vị trí dẫn đầu. Riêng tháng 9, kim ngạch xuất khẩu sang khu vực này đạt 53 triệu đô la, chiếm gần 1/3 tổng kim ngạch, tăng 11% so với cùng kỳ năm ngoái. Thị trường Mỹ ghi nhận giá trị xuất khẩu trong tháng 9 đạt 23 triệu đô la, giảm 23%, nhưng vẫn chiếm khoảng 13% tổng kim ngạch xuất khẩu. Tại châu Âu, kim ngạch xuất khẩu cá tra trong tháng 9 đạt 14 triệu đô la, giảm nhẹ 1% so với cùng kỳ. Diễn biến trong khối có sự phân hóa, khi Bỉ tăng trưởng ấn tượng 67%, còn Đức giảm gần 23%. Khối thị trường các quốc gia được trợ lực bởi Hiệp định CPTPP ghi nhận mức xuất khẩu trong tháng 9 đạt 29 triệu đô la, tăng 34% so với cùng kỳ năm ngoái. Trong khối thị trường này, Nhật Bản là thị trường nổi bật với mức tăng 14% trong 9 tháng đầu năm, nhờ nhu cầu ổn định và ưu đãi thuế quan từ Hiệp định Thương mại. Trong khi đó, Brazil, thị trường lớn nhất tại Nam Mỹ, kim ngạch xuất khẩu trong tháng 9 đạt 10 triệu đô la, giảm 16%, nhưng vẫn duy trì được vai trò quan trọng và triển vọng tích cực khi Việt Nam và Brazil đang tiến gần tới việc ký kết hiệp định FTA song phương. Về cơ cấu sản phẩm, phi lê cá tra đông lạnh vẫn chiếm ưu thế tuyệt đối, đạt gần 1,3 tỷ đô la, tương đương 98% tổng kim ngạch, tăng 11%. Đáng chú ý, sản phẩm chế biến tăng mạnh 23%, cho thấy tiềm năng lớn của phân khúc giá trị gia tăng, dù hiện mới chiếm khoảng 2% tổng xuất khẩu. Giá cá tra giống loại 30 con 1 kg đã tăng lên 55 đến 58.000 đồng mỗi kg, gấp đôi so với đầu năm, khiến chi phí đầu vào tăng đáng kể. Các chuyên gia dự báo mức giá này sẽ đẩy giá xuất khẩu tăng trong quý 4 khi doanh nghiệp tăng thu mua để phục vụ đơn hàng cuối năm. Nhìn chung, tháng 9 năm 2025 được xem là giai đoạn điều chỉnh ngắn hạn của ngành cá tra trước khi bước vào mức cao điểm xuất khẩu phục vụ mùa lễ hội. Trong bối cảnh thị trường quốc tế biến động, việc chủ động điều tiết nguồn cung, tăng cường liên kết chuỗi, phát triển sản phẩm, chế biến sâu và đa dạng hóa thị trường sẽ tiếp tục là hướng đi chiến lược giúp ngành cá tra Việt Nam duy trì vị thế ổn định, đặc biệt khi nhu cầu nhập khẩu toàn cầu dự kiến phục hồi mạnh vào quý 4 để phục vụ mùa lễ hội cuối năm. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe.